Chào các bạn. Hôm nay mình lại tiếp tục với cái CB650F của mình nha. Đã lâu rồi mình không có ra cái clip nào, nên là cái đợt này thì nhân tiện là cũng gần một năm ngày mình mua cái xe, và cũng là qua một năm sử dụng đi làm hàng ngày thì mình cũng có quay trở lại và đánh giá cái xe tổng thể trên toàn bộ các cái mặt ưu điểm hoặc là có những cái nhược điểm thì mình cũng xin nói ra trong cái clip này. Thì việc đầu tiên thì đi đổ xăng cái đã nhé các bạn nha. Dạ 12 lít, 45 là 455. 2 lít mà 226. Như các bạn biết á, thì cái xe 650F của mình á, thì cái chiều cao như một số bạn đã đánh giá là đây là một cái xe nó cao nên là một người thấp thì có thể vận hành nó có phù hợp hay không. Thì mình thì lại tiếp tục mình lại quay lại cái chuyện là chiều cao thì mình là 1m65 thì các bạn thấy đó, và cái xe cái tổng thể nó như thế này thì mình lên mình ngồi các bạn sẽ nhìn từ xa. Mình đang đi cái giày Doctor cũng chắc lên được 2 cm. Chiều y cao của cái yên xe nó như vậy đó. Tuy nhiên thì mình là 1m65, mình ngồi lên các bạn nhìn thấy đây. Đấy. Hơi nhõm chân một chút xíu, có thể là chống chân và đi trong thành phố một cách thoải mái. Đấy là một cái xe CB650F như thế này á, thì một chiều cao khoảng 1m7 thì nó sẽ phù hợp hơn, nó thẳng là như vậy. Tuy nhiên thì nếu mà mình chỉ có 1m65 thì vẫn có thể sử dụng được, mà cái dáng ngồi thì nó chồm như thế này các bạn thấy không? Cái dáng ngồi nó chồm như vậy. Nếu mà nó thẳng lên một chút xíu nữa thì nó cũng sẽ thoải mái hơn, nhưng mà do mình thì cao vậy thôi và cái tay mình cũng ngắn nên là cái dáng nó ngồi chồm như thế này. Thêm nữa là cái yên xe các bạn nhìn thấy nè, cái yên xe nó rất rộng và nó rất là lớn. Đây có thể là cả một người nữa ngồi cũng còn vừa đấy. Nên là một người có cái chiều cao nó khiêm tốn, ví dụ như mình như 1m65 đây, thì mình khi mà đi trên đường qua một năm sử dụng thì mình có một số những cái lưu ý như sau. Thứ nhất là mình lúc nào ngồi sát lên cái phần bình xăng, sát hết cỡ. Nói vui một số anh, một số bạn trai thì nó có một cái thủ thuật nữa là khi mà ngồi sát cái bình xăng này nè thì nó cấn dữ lắm. Đấy. Nên là mình thường cũng hay dùng cái gọi là cái xảo thuật, có nghĩa là mình mặc cái quần lót nó chặt một tí, và nói thì cũng nó không tế nhị lắm, có nghĩa là một số bạn trai thì nên là lẫn hai cái trái trứng vô phía trong mình để tránh trường hợp ví dụ như là sốc hoặc là những cái chấn động thì nó sẽ ảnh hưởng ngay đến cái bộ phận của mình. Nên là đối với mình thì cái kinh nghiệm mình thì trước khi đi mình mặc cái quần lót nó chặt một tí, và mình lặn hai cái quả trứng ở trong người mình, đừng để ra bên ngoài mà nó giật. Thêm cái đó ngồi sát lên như thế này thì nó sẽ chống chân nó thoải mái hơn. Tuy nhiên thì cái yên xe các bạn thấy nó rất là rộng, nên là đi đường xa thì theo mình thì nó tương đối là được, vẫn còn chấp nhận được. Nhưng mà nếu mà chở hai người thì coi như là cái gọi là cái gì, cái chỗ khoảng trống này là mình mới dùng một cái áo mưa này, cái áo mưa nha các bạn, nó để sát vào đây, và cái người ngồi đi theo thì ngồi lên cái áo mưa này. Đấy, nó như vậy nè các bạn. Đấy, thì nó sẽ gần hơn và ôm chặt hơn, chứ không thôi thì người ngồi sau mà ngồi xa quá mà có cái khoảng trống như này thì đi đường xa rất là bất tiện. Để mình đảo một số vòng các bạn có thể nhìn thấy cái tư thế lái nhé.
chân. Đấy. Mặc dù cái xe hơi cao nhưng mà nó có một cái ưu điểm là làm cho cái xe nó ổn định và người có thể là thấp bé nhẹ cân có thể là yên tâm hơn. Đó là do cái tiết diện của cái xe nó rất là lớn, 180, nên là do cái tiết diện lớn nên là khi mà cái xe mà nó dựng đứng lên, như thế này này, nó dựng đứng lên như này thì cái tiết diện lớn mà nên là cái độ ổn định nó rất là cao. Như là mình có nói thì cái phuộc của cái xe lúc mà mới mua thì nó còn cứng lắm, nhưng mà sau khi mà sử dụng 1 năm, chạy 1 năm rồi nên là nó sẽ mềm đi. Và nên là mình đồng thời kèm theo nữa là mình chỉnh đến số cuối cùng là cái nấc là nấc số 1 đó. Nó có 7 nấc mà, nên là nấc số 1 là số mềm nhất, có nghĩa là cái lò xo nó mềm nhất, nó không cứng, nên là khi mà mình một trọng lượng 65 kg ngồi lên thì nó có thể nó trùng xuống. Hôm nay qua 1 năm sử dụng thì cái xe CB650F của mình á, là mua ngày 26 tháng 9 năm 2018. Đến nay là tháng 8 rồi, là cũng gần được năm. Thì từ khi mua đến giờ là mình cũng không lên cái gì cả, không độ cái gì cả. Đó là cũng chỉ có thêm cái tản nhiệt thôi. Chỉ có cái tản nhiệt với cái chống đổ tạm thời thôi. Vì sao? Bởi vì vừa cái hôm có một lần nữa thì mình cũng cho người bạn mượn lên cái nó bóp cái thắng trước một cái mà cái xe đổ nghiêng nó chảy miếng này, ngay đây nó bị chảy miếng cái này, tiếc quá, nên là mình có gắn thêm cái chống đổ thôi. Gắn cái che két nước thôi, cái chống che két nước, với lại lên cái men nâng, lên cái men nâng cỗ máy 4 máy 650cc, 89 mã lực, và cái mô men xoắn là 67 Nm. Đó cũng là những cái thông số rất ấn tượng đối với một cái xe mà 650 phân khối Honda CB650F này. Bên cạnh đó thì các bạn cũng nhìn thấy nó rất là đẹp, 4 máy nhìn nó rất là bề thế, rất là hầm hố. 4 cái ống bô nó xếp song song như này tạo cảm giác rất là hiện đại các bạn, nhìn nó rất đẹp. Cái lốp máy này các bạn ngon lắm. Mà thêm một cái nữa, nó có một cái là mình cũng phản ánh lên hãng. Cái côn đó thì mình dồn số khi đi đường, mình dồn số ví dụ như đang đi số 5 gặp đường đông, mình dồn số là mình đẩy, mình bóp côn rồi mình vô, mình về số là 432. Đó, thì sau đó mình buôn côn ra một cái để cho nó bắt côn, để nó ghi cái xe lại, thì cái khoảng bắt côn của nó có một khoảng chậm khoảng chừng 1/5, 1/10 giây gì đó, mình cứ cảm nhận vậy. Có nghĩa là khi buôn ra nó không bắt ngay, mà nó buôn ra một cái khoảng chừng 1/5 giây, lúc đó nó mới bắt vô, thì nó tạo cho cái cảm giác mình đang chạy hơi hẫng. Đáng nhẽ mình buôn ra là nó phải ghim lại ngay, nhưng không, mình buôn ra và mất một khoảng thời gian tích tắc nó mới ăn, thì cái điều tạo cho mình cảm giác nó có vẻ như là nó hơi hụt hẫng một tí. Hai cái gương này thì cái trường ảnh của nó là nó hẹp quá, có nghĩa là khi mà mình ngồi lên như vậy, mình chạy khi mà ngồi như này, thì khi mà quan sát cái gương, quan sát trên gương thì mình chỉ quan sát từ một khoảng hẹp thôi. Còn những cái vật, ví dụ như cái xe mà đi sát ngang này trở xuống cách đây khoảng chừng đi ngang với mình thì mình không thấy. Nên là cũng cái gương này là một cái cần phải thay trong trường hợp sắp tới là mình có cái điều kiện mà mình mình lên đồ, thì một trong những cái đồ mà để mình độ đó chính là cái gương này. Mình sẽ mở cái rộng cái gương, là cái trường ảnh nó rộng hơn, nhìn vào thì nó bao quát hơn, cái độ quan sát nó rộng hơn. Chứ còn cái gương này thì nó hẹp quá. Cái khả năng vận hành, cái tốc độ của cái xe và cái gọi là cái gia tốc của cái xe nó như thế nào, thì trên quan điểm thì mình không phải là một người chuyên về đi các xe, không có nhiều kinh nghiệm về chạy các cái xe mô tô. Thì cái CB650 này là một trong những cái xe phân phối mà có cái trọng lượng nặng vào loại nhất nhì, với cái mức độ so sánh với cái hàng 600 phân phối ngang tầm với nó. Nên là với một cái xe mà cùng phân khối mà cái xác nó nặng, thì đó cũng là cái là làm cho cái xe nó không có được chắc chắn nó có những cái hạn chế so với
là về cái gia tốc, như là tăng tốc, khả năng tăng tốc của nó. Còn cái gọi là cái gì nước hậu hoặc là cái độ đâm á, nó kêu là độ đâm là đâm sau á, đâm hậu đâm sau á, thì cũng chỉ xem trên các cái bài đánh giá thôi, chứ mình cũng chả có điều kiện mà chạy những cái xe như vậy. Thì cái xe này thì cái mức độ đâm hậu của nó được xem là khá tốt. Với cái khả năng tăng tốc của cái xe này thì được xem là trung bình. Honda mà ai cũng biết rồi, Honda nó cũng không phải là cái xe mà thiên về tốc độ, về độ vọt, nó không phải là một cái xe thiên về là nước đề, đúng không? Rồi cũng không phải là một cái xe thiên về nước hậu nữa. Còn rất nhiều những cái xe cùng đời, cùng đẳng cấp mà có cái thông số nó ấn tượng hơn. Nhưng mà chiếc này thì thực ra thì nó có những cái ưu điểm. Đương nhiên nó không phải là thiên về tốc độ, nhưng mà nó sẽ thiên về những cái khác. Đó mà. Còn chiều dọc của nó là gang tay 20, 40. Nên là cái khả năng là tản nhiệt nó rất lớn. Rất lớn. Cái dàn tản nhiệt này rất lớn. Cái động cơ ấy, thì đối với chiếc này mình thấy là ok, tương đối. Bảo là xe nóng không thì bây giờ hỏi nóng so với cái gì. Ví dụ như bạn đang đi Exciter, Winner, bạn kêu hỏi nóng không thì đương nhiên sẽ nóng hơn rồi. Nhưng mà nếu mà bạn đi những cái ngàn, phải không? Hoặc là CB ngàn, một số bạn đương nhiên những bạn nó sẽ không bao giờ hỏi những câu như vậy. Nhưng mà và những cái xe phân khối lớn hơn, nó sẽ cái công suất lớn, máy lớn thì đương nhiên nó sẽ nóng hơn. Nhưng mà ý là mình nói là đây là một cái mức độ là chấp nhận được, cái độ nóng chấp nhận được. Mình sử dụng cái xe này là được 1 năm, đi trời nắng có, trời nắng như hôm nay là cũng có nè, và đi trời mưa cũng có. Thì cái độ nóng tỏa ra của cái cỗ máy 4 máy này chấp nhận được các bạn, chấp nhận được. Không nóng quá mà ngay cả khi mà mình mặc quần sọt nữa, mình đi mặc quần sọt mà mình chạy ấy, thì không đến độ mà cái hơi nóng làm cho mình khó chịu. Một số bạn cũng hỏi đến cái khả năng vận hành của cái xe. Thì theo mình á, khả năng vận hành của cái xe một phần là do máy móc và hệ thống là phân bổ lực trọng lượng của cái xe ra. Bên cạnh đó, quan trọng nhất, quan trọng không kém, đó là cái hệ thống phuộc nhún của nó. Một cái xe mà cái hệ thống treo, có nghĩa là phuộc trước và phuộc sau, kết hợp mà làm việc một cách êm ái, khi mà bạn vận hành nó sẽ làm cho cái xe, cái cảm giác của bạn lái xe được tăng lên rất nhiều lần. Vừa rồi mình có đi một đoạn khoảng 200 cây số trong ngày đó, thì khi mà cái tốc độ của cái xe 80 km/h, khi mà đạt tốc độ 80 km/h thì đi đều đều, thì cái xe, cái phuộc trước, cái bánh trước hình như là nó tạo cho mình cái cảm giác là khó chịu. Nếu mà đi hơn 100 nữa thì không, 100 cây số giờ thì không nói, nhưng mà 80 cây số một giờ, cứ giữ cái tốc độ 80 cây số một giờ thì cái cảm giác giống như là cái bánh nó hơi bị đảo các bạn, và nó lên cái phuộc nó vào hết cái tay mình luôn. Có nghĩa là nó hơi lắc, giống như là cái sự cộng hưởng nó hơi lắc, làm cái cảm giác rất khó chịu. Có thể đi 60 cây số một giờ không sao, 70 không sao, nhưng lên 80 là bị. Lên nữa, cao nữa thì thôi thì hết. Nhưng là cái cảm giác 80 cây số một giờ thì đối với cái xe này mình hơi thất vọng. Đến vấn đề an toàn của cái xe, nhiều bạn cũng thắc mắc là cái độ an toàn của hệ thống thắng treo nó kết hợp khi mà đi xe nó cảm như thế nào. Thì cái vấn đề an toàn nó sẽ có nhiều cái yếu tố lắm. Thứ nhất là cái hệ thống thắng, hai là hệ thống phuộc nhún và cái phân bổ lực của cái xe. Đó là cái là tất cả nó tạo nên cái sự an toàn của cái xe, chứ không phải chỉ mỗi cái thắng thôi. Bên cạnh đó, mình quên nữa, còn bên cạnh cái lốp nữa, cái chất lượng của cái vỏ xe nữa nha. Thì những cái đó, vỏ xe nè, hệ thống thắng nè, ăn hay không ăn nè, hệ thống treo nè, đó, và trọng lượng, phân bổ trọng lượng của cái xe nó sẽ tạo cho cái xe nó an toàn hay không. Thì tổng thể thì mình thấy là đây là một cái xe an toàn. Đây là một chiếc xe an toàn, bởi vì cũng tùy, nói như vậy cũng hơi quá, có nghĩa là mình là một người đi tương đối không nhanh lắm, nhiều khi cũng có tốc độ, cũng kéo dữ lắm, nhưng mà chắc chắn không thể là bằng một số những cái bạn thanh niên mà kéo ầm rồi, thì lúc đó thì sẽ đánh giá cái xe nó an toàn hay không là kiểu khác. Còn riêng mình thì tốc độ bình thường đi trong phố cũng khoảng 450,
450 cây số giờ đi trong giờ cao điểm á, thường thường thì mình cũng chạy tương đối khá nhanh, mình cũng cảm nhận như vậy. Thì chưa bao giờ là cái hệ thống ABS làm việc quá tải cả. Có làm việc, vẫn làm việc, vẫn thi thoảng vẫn làm việc, có nghĩa là vẫn tốc độ vẫn coi như là trượt bánh á, thắng trượt bánh á, nhưng mà mình vẫn cảm nhận là an toàn. Cái vấn đề an toàn á thì như mình nói lúc nãy, nó nhiều yếu tố: vỏ lốp nè, hệ thống thắng nè, rồi hệ thống phuộc nhún treo và cái trọng tâm của cái xe. Bên cạnh đó là do cái cách người chạy nữa, có thể là bạn chạy bạn chạy sốc quá, bốc quá, hoặc là chạy gắt quá thì vấn đề an toàn sẽ giảm xuống thôi. Còn nếu đi chậm tương đối thì gọi là cái gì, tốc độ vừa phải mà mình kiểm soát được tốc độ thì cái vấn đề an toàn là vẫn là tốt, đối với xe này là tốt. Tuy nhiên riêng đối với cái 650F này thì mình thấy thế này, cái vỏ hơi trượt nha. Đôi khi là nhất là bị quăng khi mà vô cua, vào cua ha, mà chỉ cần một cái hòn đá dăm thôi là nó trật cái bánh liền, mình cảm nhận được ngay. Nên là mình cũng, thằng này vào cua hơi bị ớn. Cái vỏ như này nè, mình vào cua nó có nhiều yếu tố lắm, đương nhiên là nó còn phải cả trọng lượng cái xe, cái độ gọi là cái gì, trọng tâm xe ha. Thì cái xe này trọng tâm nó cao đó, nên là vấn đề an toàn là đi trong phố là thắng hệ thống tốt, nhưng mà khi mà vào cua thì có cái hòn đá, một vài hòn đá dăm nhỏ bằng ngón tay như thế này thôi là cái xe nó quăng cái đít ngang, cái rất là nguy hiểm. Trọng tâm xe cao, yên cao, người ngồi chắc chắn sẽ cao lên, từ đây lên cao nữa, đây là 810, từ đây xuống đây lên đây 810. Chiều cao yên cao, cái trọng tâm xe đã cao rồi mà yên cao tạo cho người lại còn ngồi cao nữa thì các bạn nghĩ sao? Nó sẽ gọi là sao, khi mà vào cua mà thắng, và đặc biệt thắng trước là mình phải hết sức cẩn thận. Vì vậy nên là cái vấn đề an toàn, nhiều bạn hỏi xe vận hành tốt, an toàn hay không, thì mình cũng trả lời là đó là do tùy người chạy. Tuy nhiên đây là một cái xe nó chạy trong phố, nó là một cái xe không chạy đấy, bởi vì cái trọng lượng và cái người ngồi cũng cao. Một trong những vấn đề đầu tiên, nhưng mà hôm nay mình sẽ nói cuối cùng, đó là cái tiếng bô của cái xe này. Ngay cả cái đời sau là CB650R thì cái tiếng bô nó cũng được cải thiện lên một chút thôi. Nhưng mà cái cảm nhận đầu tiên khi mình lấy xe, nghe tiếng bô và đến ngay bây giờ mình cũng cùng một cảm nhận, đó là cái tiếng bô nó hiền quá các bạn, nó rất hiền, nghe tiếng như dế kêu vậy các bạn. Đôi khi á, mình chạy đường á, cái xe mình nó nổ, mình thiếu điều mình nói hơi quáng như là xe nước rồi các bạn. Cái điều đó nó cũng hay ở một số khía cạnh, ví dụ như là khi mà đi tốc độ 450, 60, 780 thì hầu như là không nghe tiếng bô nữa. Không nghe tiếng bô, chỉ nghe là tiếng gió thôi. Nên là có cảm giác cái xe nó cũng kiểu như là hiện đại ha, coi như là một cái xe hiện đại chạy điện mà, xe điện. Nhưng mà nếu mà đi một cái xe mô tô mà đi trong phố đông mà cái bô nó nhỏ như vậy thì không an toàn nha các bạn. Mình không phải là một người thích nổ lớn, mình không phải là một người thích là cái tiếng bô nó ầm phá làng phá xóm. Nhưng mà riêng cái 650F thì cái tiếng bô nó mình cảm nhận là hơi thất vọng. Sắp tới thì có điều kiện mình sẽ, một trong những cái mà mình lên đầu tiên, cái xe này đang zin như các bạn, thì là đầu tiên đó là cái bô. Nó sẽ cho nó cái nổ lớn lớn hơn chút xíu nữa. Chứ nổ như này mình thấy cũng hơi đuối. Đây mình nổ cho các bạn nghe nhé. Đây mình bật âm thanh một cái micro này. Ồ, ngồi đây thì có vẻ là nó nghe nó ngon. Ngon nè. Đó. Nghe re. Cao lên nè. Thì theo mình thì cái tiếng bô như này là đi ngoài đường nó hiền quá, dễ bị bắt nạt. Xe xung quanh người ta không có biết có cái mô tô đi kế bên, nên là nhiều khi nó không an toàn. Rồi, chào các bạn. Đó là cũng tất cả những cái gì mình cảm nhận sau một năm sử dụng cái CB650F.
Có những cái thắc mắc gì, hỏi hay gì thì các bạn cứ comment ở bên dưới rồi mình sẽ trả lời hoặc là thu xếp để mà trả lời những cái câu hỏi của bạn. Rồi, tạm biệt, chào các bạn. Hẹn gặp lại nhé.